Cái bóng tại sao chúng ta độc ác hơn chúng ta nghĩ? Có vẻ như trong xã hội hiện nay, chúng ta quá quan tâm đến hình ảnh bản thân. Nhưng, ngay cả khi chúng ta nghĩ rằng mình đã hiểu rõ, liệu thực sự có như vậy không? Hay chúng ta chỉ đang cho thế giới, và chính chúng ta, thấy bản chất thực sự của mình? Có thể là chúng ta đang kìm nén một phần nào đó của bản thân, và bên dưới bề mặt đó ẩn chứa một con quái vật có thể thức tỉnh một ngày nào đó không? Bất kể chúng ta đi đâu, chúng ta liên tục xác định lại con người thật của mình. Đồng thời chúng ta cũng phán xét hành vi của người khác. Trong xã hội, chúng ta được mong đợi sẽ cư xử theo những cách nhất định được xã hội chấp nhận. Trong xã hội, chúng ta có bao nhiêu quy tắc ứng xử và hệ thống đạo đức tại nơi làm việc, ở nhà, trong cuộc sống về đêm, trong nhà hàng, tại các bữa tiệc tối, vân vân. Hậu quả là chúng ta phải đeo nhiều loại mặt nạ. Đây là những tập hợp các hành vi cũng như niềm tin về bản thân chúng ta và cách chúng ta liên hệ với thế giới. Chiếc mặt nạ như vậy được gọi là nhân cách, đó là nguồn gốc của từ người. Một vấn đề với tính cách này là nhiều người thể hiện bản thân theo những cách nhất định, trong khi vẫn che giấu nhiều đặc điểm không mong muốn trong những góc tối của tâm trí. Điều này xảy ra một cách có ý thức cũng như vô thức. Nhà tâm thần học người Thụy Sĩ Các Dung gọi những nơi tối tăm này là cái bóng. Điều đáng buồn nhất về cái bóng này là nhiều người không thực sự biết rằng họ có nó. Đặc biệt là những người có sự gắn bó rất mạnh mẽ với nhân cách của họ, những người tin rằng họ chính là nhân cách của họ và không thể có điều gì khác ẩn núp trong bóng tối. Đúng vậy, họ có thể trải qua một số suy nghĩ và ham muốn không mấy dễ chịu, nên họ nhanh chóng kìm nén chúng. Nhưng họ càng làm vậy, cái bóng càng trở nên lớn hơn và xấu xí hơn. Tôi trích dẫn Dung, thật không may, không thể nghi ngờ rằng con người, nhìn chung, không tốt như anh ta tưởng tượng về mình, hay như anh ta mong muốn được trở thành. Mỗi người đều mang một cái bóng, và cái bóng ấy càng không được đưa vào đời sống ý thức, thì nó lại càng đen tối và đặc quán. Kết thúc trích dẫn. Một ví dụ về điều này là những vụ bê bối lạm dụng trong các cộng đồng tôn giáo hoặc tâm linh. Một số chức vụ nhất định, như linh mục, tu sĩ, thánh nhân, vân vân, thường đòi hỏi những hành vi trái ngược với bản chất của họ. Cùng với kỳ vọng của xã hội rằng họ phải hành xử theo những cách nhất định, bạn biết đấy, thánh thiện. Nhiều người đã thành công trên con đường này, nhưng cũng có một số người không thể hòa nhập được những đặc điểm không mong muốn của mình. Sau một thời gian, những bong bóng ham muốn bị kìm nén này bắt đầu vỡ, và cái bóng mà họ đã kìm nén trong nhiều năm hoặc thậm chí nhiều thập kỷ sẽ nổi lên. Và không phải theo cách thân thiện. Những người có bóng tối dày thường có xu hướng phán xét người khác một cách cực đoan. Họ kìm nén khuyết điểm của mình và thường nhanh chóng phán xét người khác chính vì những khuyết điểm đó. Trên thực tế, họ nhìn thấy ở người khác những điều mà họ cố che giấu. Bằng cách đổ bóng tối của mình lên người khác, ít nhất chúng ta không phải nhìn vào vực thẳm trong tâm trí mình. Nhưng chỉ cần cảm thấy khó chịu khi nhìn thấy mặt tối của mình ở người khác cũng là dấu hiệu cho thấy chúng ta cần phải nỗ lực hơn nữa. Mặc dù chúng ta phải cư xử như những công dân tử tế, mỉm cười với hàng xóm, đi làm, tuân thủ các quy tắc của xã hội, ở sâu bên trong, ẩn chứa một khả năng to lớn hướng đến cái ác. Chiến tranh thế giới thứ hai là một ví dụ điển hình về việc những người dân thường vô tội có thể trở thành những kẻ giết người khát máu. Do một loạt các sự kiện không may, một con quái vật đã trỗi dậy từ tiềm thức tập thể của người Đức và tập hợp lực lượng. Sự tàn ác của nó đã đánh thức những bóng đen khác trên khắp thế giới, dẫn đến một trong những cuộc thảm sát lớn nhất trong lịch sử nhân loại. Như Dung đã nói, sự thay đổi tính cách do dòng năng lượng tập thể trỗi dậy là điều thật đáng kinh ngạc. Một con người hiền lành và lý trí có thể biến thành một kẻ cuồng loạn hay một con thú hoang dại. Ta luôn có xu hướng đổ lỗi cho hoàn cảnh bên ngoài, nhưng thực ra, chẳng có gì có thể phát nổ bên trong ta, nếu như nó chưa từng tồn tại ở đó. Kết thúc trích dẫn. Ngày nay chúng ta vẫn còn gặp khó khăn trong việc hiểu điều này, có lẽ vì chúng ta gặp khó khăn trong việc chấp nhận mặt tối của mình. Và coi những tội ác khủng khiếp được thực hiện là điều xấu xa không phải của con người. Trong một số tôn giáo, họ đổ lỗi cho các thế lực bên ngoài như linh hồn hoặc ma quỷ. Nhưng nếu chiến tranh nổ ra vào ngày mai, bạn có chắc chắn rằng mình sẽ không trở thành quái vật không? Tôi biết chiến tranh là một ví dụ cực đoan. Vậy thì, chúng ta hãy đến gần nhà hơn một chút. Nếu bạn nghĩ mình là người tốt, thậm chí là người vĩ đại, thậm chí là một nhà hiền triết, một người có thể dạy người khác cách sống, người tỏa ra lòng tốt, người luôn ở bên những người thân yêu, tặng tiền cho các tổ chức từ thiện, được mọi người xung quanh ca ngợi là một người tuyệt vời, bạn đã bao giờ nghĩ rằng sâu thẳm bên trong bạn thực sự là một kẻ tồi tệ không? Rằng đằng sau chiếc mặt nạ, có một sự xấu xí mà bạn đã che giấu bấy lâu nay, và bạn thậm chí còn không nhận ra điều đó. Hoặc có lẽ là bạn biết nhưng bạn từ chối nhìn nhận nó. Phải chăng đó là lý do tại sao chúng ta phải nỗ lực rất nhiều để trở thành một con người tuyệt vời, ngày này qua ngày khác,
và bạn càng cố gắng, bạn càng cảm thấy xung đột nội tâm. Có thể vị linh mục này thực chất là người thích kiểm soát mọi thứ. Nhà từ thiện tỷ phú này chỉ làm điều đó vì danh tiếng thôi sao? Và vị đạo sư tâm linh mà bạn yêu thích chỉ làm vì tiền thôi sao? Bất kể chúng ta theo đuổi điều gì, và lý do chúng ta nói với mọi người tại sao chúng ta theo đuổi điều chúng ta theo đuổi, thì rất có thể chúng ta có những ý định ẩn giấu mà chúng ta không muốn nhìn vào, và nếu chúng xuất hiện, chúng ta sẽ ngay lập tức đẩy chúng xuống. Người Đức gọi những ý định này là Hintergehen. Nhà triết học Alan Watts thường nói về điều này. Tôi trích dẫn, Hintergehen là một suy nghĩ luôn lẫn quẩn trong tâm trí bạn. Một điều gì đó sâu thẳm trong lòng bạn biết, nhưng không thể thừa nhận. Kết thúc trích dẫn. Vấn đề là khi nhận thức được Hintergehen, chúng ta thấy rằng có điều gì đó bên trong mình mà chúng ta không thể hiện với thế giới, nhưng lại ảnh hưởng rất nhiều đến hành động của chúng ta. Ngoài ra, bằng cách xem xét kỹ lưỡng một số phán đoán mạnh mẽ về người khác, chúng ta có thể xác định chính xác những điều mà chúng ta vẫn giấu kín. Các Dung tin rằng nếu chúng ta nhận thức được cái bóng của mình và tìm cách kết hợp nó vào tính cách, chúng ta sẽ ít có khả năng mất kiểm soát nó hơn. Các Dung gọi quá trình này là cá thể hóa, tức là sự hòa giải mọi khía cạnh trong tính cách của chúng ta, kể cả những khía cạnh đen tối để chúng ta trở thành con người thực sự của mình. Vì vậy, để giảm bớt phần đen tối của bản thân, chúng ta không nên kìm nén nó. Điều chúng ta nên làm là biến vô thức thành có ý thức. Cái bóng không phải lúc nào cũng chứa đựng những điều tiêu cực. Trong nhiều năm, bạn có thể đã kìm nén một số khía cạnh nhất định của bản thân như sự sáng tạo hoặc sở thích tình dục mà xã hội coi là điều cấm kỵ. Những điều chỉ có thể giải quyết được nếu chúng ta thừa nhận chúng. Khi chúng ta đủ can đảm để soi sáng bóng tối và nhìn xa hơn con người mà chúng ta thể hiện với thế giới hàng ngày, chúng ta có thể bắt đầu làm việc với bóng tối, thậm chí hưởng lợi từ sức mạnh của nó và nhìn thấy vẻ đẹp trong sự không hoàn hảo của mình. Như nhà tâm lý học Marion Guterman đã nói, đêm cũng quý giá như ngày. Nếu các bạn thấy nội dung này hấp dẫn hãy ấn một like và đăng ký để ủng hộ kênh. Cảm ơn các bạn đã xem.